Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của chúng tôi. Chúc các bạn có một ngày mới thật vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Và sau đây là nội dung chi tiết của kênh. Mời các bạn cùng chú ý đón xem và theo dõi. Tòa án xác nhận Hồng Loan là con nuôi của Vũ Linh, Hồng Phượng phản ứng ngay và luôn. Diễn biến mới trong cuộc chiến tranh giành tài sản của các thành viên trong gia đình của nghệ sư tú Vũ Linh lại xuất hiện thêm diễn biến mới. Những ngày qua, cuộc chiến tranh giành tài sản của các thành viên trong gia đình của nghệ sư tú Vũ Linh đã diễn ra vô cùng gây go. Trong quá trình giải quyết vụ việc, nguyên đơn là bà Võ Thị Hồng Nhung, 60 tuổi, em gái của nghệ sĩ Vũ Linh, đã yêu cầu tòa án nhân dân quận Phú Nhuận thu thập tài liệu, chứng cứ hồ sơ đăng ký khai sinh và nuôi con nuôi của bà Võ Thị Hồng Loan, tức con gái nghệ sĩ Vũ Linh. Đến sáng 24 tháng 8, tòa án nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức công bố tài liệu, tiếp cận chứng cứ liên quan đến vụ tranh chấp thừa kế đối với di sản của cố nghệ sĩ Vũ Linh các đương sự đã được tiếp cận chứng cứ mà tòa án đã thu thập theo tài liệu đưa ra hồ sơ đăng ký khai nhận nuôi con nuôi của nghệ sĩ vũ linh không còn lưu trữ tại quận ngay sau thông tin này được đưa ra cháu gái của ông hoàng cải lương hồ quảng là hồng phượng đã đăng tải dòng trạng thái trên trang cá nhân một câu hỏi lớn tại sao đã biết mình là con nuôi mà lên mộ trước vong linh của cậu khẳng định mình là con ruột để tạo dư luận công kích giày xéo dẫm đạp gia đình trong năm tháng qua mục đích của việc này là gì âm mưu này được ấp ủ từ khi nào tòa án xác nhận hồng loan là con nuôi của vũ linh hồng phượng phản ứng ngay và luôn tuy nhiên dân tình lại một lần nữa phản ứng trước ý kiến của hồng phượng vì theo clip ghi lại trên mộ hồng loan chỉ bức xúc vì không được lo một phần cho ba mình cô cũng nói từ trước đến giờ ba cô chưa hề nói chuyện con nuôi con ruột thêm nữa những ngày qua sóng gió thị phi không từ phía hồng loan ngược lại con gái vũ linh mới là người chịu sự chà đạp ức hiếp từ phía gia đình nam nghệ sĩ